Cung Diên Thọ, nơi ở của Hoàng Thái Hậu, Thái Hoàng Thái Hậu triều Nguyễn. Cung Diên Thọ Huế sở hữu kiến trúc cung điện tầm cỡ, quy mô, là nơi ở của các Hoàng Thái Hậu, Thái Hoàng Thái Hậu triều Nguyễn. Đây là một trong những công trình độc đáo, nổi bật nhất của Đại Nội Huế. Cung Diên Thọ là một trong các địa điểm du lịch Huế thuộc quần thể di tích cố đô được xây dựng từ thời nhà Nguyễn, với lịch sử hàng trăm năm. Cung Diên Thọ được xây dựng vào năm 1804, là hệ thống kiến trúc lưu giữ nét đẹp văn hóa, lịch sử lâu đời của vùng đất Thừa Thiên Huế. Công trình này tọa lạc ở phía tây bắc khu Hoàng Thành thuộc Đại Nội Huế, cạnh Điện Thái Hòa, phía tây Tử Cấm Thành và phía nam Cung Trường Xanh. Với hơn 20 tòa nhà lớn nhỏ được đặt trong một quỹ đất hình chữ nhật rộng khoảng 100m, dài 150m, đây là cung điện đồ sộ và lộng lẫy bậc nhất xứ Huế. Vào năm 1993, cung điện này góp mặt trong danh mục 16 di tích của quần thể cố đô Huế, đồng thời được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới. Cung Diên Thọ với quy mô rộng lớn là nơi ở của các Hoàng Thái Hậu, tức mẹ vua. Nơi đây ban đầu được đặt là Cung Trường Thọ, sau đó lần lượt đổi thành Từ Thọ, Gia Thọ, Ninh Thọ và cuối cùng là Diên Thọ, tên gọi sử dụng cho đến nay. Tuy nhiều lần trải qua sự thay đổi cả về cấu trúc lẫn danh xưng nhưng vai trò của cung điện vẫn được giữ nguyên so với mục đích xây dựng. Đó là thể hiện đạo hiếu của các vị vua triều Nguyễn với đấng sinh thành tôn kính. Trải qua các triều đại nhà Nguyễn, Cung Diên Thọ có những sự thay đổi về cấu trúc nhưng chức năng vẫn là nơi ở, sinh hoạt thường ngày của các Hoàng Thái Hậu. Vua Gia Long chính là người đã xây dựng Cung Trường Thọ làm nơi ở cho Vương Thái Hậu, thay thế hậu điện vào tháng 4 năm 1804. Vào đời vua Minh Mạng, ông đã xây cung Từ Thọ ngay trong khuôn viên của Cung Trường Thọ để làm nơi an dưỡng cho Thuận Thiên Cao Hoàng Thái Hậu Trần Thị Đang. Cung Từ Thọ được vua Tự Đức tháo dỡ toàn bộ và xây dựng thành Cung Gia Thọ vào tháng 2 năm 1849 để làm nơi ở cho Từ Dụ Hoàng Thái Hậu. Đến đời vua Thành Thái, công trình kiến trúc này được đổi tên thành Cung Ninh Thọ và thuộc quyền sở hữu của Từ Dụ Hoàng Thái Hậu, mẹ vua Tự Đức, sau đó là Từ Minh Huệ Hoàng hậu, mẹ vua Thành Thái. Đến đời vua Khải Định, Cung Ninh Thọ được trùng tu, sửa chữa và đổi tên lần cuối là Diên Thọ, trở thành nơi ở của Phụ Thiên Thuần Hoàng hậu. Các công trình tiêu biểu ở Cung Diên Thọ. Chính điện của Cung Diên Thọ. Tòa chính điện nằm ở trung tâm Cung Diên Thọ được xây bằng gạch và gỗ sơn đen. Công trình có quy mô đồ sộ với diện tích khoảng 960 m², được chạm trổ tinh xảo, tỉ mỉ theo phong cách kiến trúc dưới thời vua Gia Long. Tuy đã trải qua hàng trăm năm nhưng nội thất của chính điện vẫn được giữ nguyên vẹn, trong đó có bức Hoành Phi Diên Thọ cung cùng 8 bức tranh gương vô cùng giá trị. Nhà tả trà và lầu Tịnh Minh. Bên cạnh tòa chính điện là nhà tả trà, nơi tiếp đãi khách đến yết kiến các Hoàng Thái Hậu đương thời. Công trình có tổng cộng 3 gian, hai trái được xây bằng gạch và gỗ là những vật liệu đậm chất Á Đông. Cách nhà tả trà một khoảng sân rộng, đối diện với tòa chính điện là lầu Tịnh Minh. Đây là công trình được xây vào thời vua Bảo Đại với đường nét mang hơi hướng kiến trúc Tây phương. Khương Ninh Các. Công trình Khương Ninh Các được xây dựng để thờ Phật và phục vụ nhu cầu tín ngưỡng của các Hoàng Thái Hậu và hậu cung lúc bấy giờ. Tòa nhà gồm 2 tầng được làm bằng gỗ, sở hữu kiến trúc vô cùng cân đối, hài hòa. Đây là công trình kiến trúc hiếm hoi nằm trong khuôn viên biệt lập, ngăn cách với bên ngoài bởi dãy tường khép kín. Tạ Trường Du. Nằm ở phía đông chính điện Cung Diên Thọ là Tạ Trường Du, công trình được thiết kế theo kiểu nhà giường truyền thống của Huế, gồm 1 gian và 4 trái. Nơi đây có mái ngói lưu ly phủ men xanh, nền lát gạch hoa, vách gỗ và nội thất chạm khắc vô cùng tinh xảo. Không gian được bao quanh bởi hồ sen và cây cối xanh tươi của Tạ Trường Du là nơi nghỉ ngơi, thư giãn của các Hoàng Thái Hậu thời xưa. Các tiểu công trình khác. Tuy theo thời gian, một số công trình phụ trong Cung Diên Thọ đã bị phá hủy và chỉ còn lại nền móng. Nhưng song song đó, dưới nỗ lực bảo tồn của địa phương, nơi đây vẫn giữ vẹn nguyên nét đẹp uy nghiêm, cổ kính với nhiều tiểu công trình ấn tượng. Điển hình như dãy tường cao bao quanh khuôn viên, bức bình phong dài làm bằng gạch, hành lang nối các tòa nhà, chiếc giếng hình vuông. Tất cả đều góp phần tái hiện bức tranh lịch sử Việt Nam từ hàng trăm năm về trước. Thời điểm lý tưởng để đến Cung Diên Thọ. Thông thường, các bạn có kinh nghiệm du lịch Huế thường chọn đến đây trong khoảng thời gian từ tháng 9 đến tháng 4 hàng năm, khi thời tiết vào độ đẹp nhất cho các hoạt động ngoài trời. Từ tháng 9 đến tháng 12, thời tiết tại Huế lúc này se lạnh và không quá nắng, do đó có thể thoải mái lên kế hoạch du lịch. Đây cũng là thời điểm những cây cổ thụ trong Cung Diên Thọ bắt đầu thay lá, tạo nên khung cảnh tuyệt đẹp để chụp ảnh check-in. Từ tháng 2 đến tháng 4, khoảng thời gian này trùng với mùa khô ở Huế nên thời tiết nhiều nắng, ít mưa rất lý tưởng để du lịch khám phá. Một số lưu ý cho khách tham quan. Khi đến tham quan Cung Diên Thọ, bạn nên lựa chọn trang phục dài tay lịch sự. Nếu muốn chụp những bức ảnh thật phù hợp với cảnh quan nơi đây, hãy mang trong vali một bộ cổ phục hoặc áo dài. Bạn cần chủ động tuân thủ các quy định của di tích như không chạm vào hiện vật, không chụp ảnh, ghi hình các khu vực hạn chế.
Để tránh bị lạc trong quần thể di tích Đại Nội Huế, bạn nên xem trước đường đi đến cung Diên Thọ. Cung Diên Thọ với quy mô đồ sộ là một trong những dấu ấn kiến trúc đặc sắc của triều Nguyễn còn lưu lại trên mảnh đất cố đô. Du lịch Huế, đừng bỏ lỡ cơ hội đến đây tham quan không gian từng là nơi ở và sinh hoạt của các hoàng thái hậu đương thời, đồng thời bỏ túi những bức ảnh check-in đầy ấn tượng. Địa điểm này hứa hẹn sẽ mang lại cho bạn trải nghiệm khám phá lịch sử, văn hóa vô cùng thú vị.